Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Sakina như mọi ngày, cô đã thức dậy từ rất sớm. Ngoài khoảng sân nhỏ, Sakina đang bế Hakan trên tay, cúi xuống kiểm tra số lúa mì đã được phơi từ hôm trước. Sau khi rửa sạch, những hạt lúa mì vẫn còn lẫn một vài viên đá nhỏ và tạp chất. Sakina phải nhặt từng viên một. Công việc tưởng như đơn giản, nhưng lại cần rất nhiều thời gian và sự cẩn thận. Nếu không làm sạch, sẽ rất dễ lẫn sạn, không thể dùng được. Một tay Sakina giữ Hakan, tay còn lại chậm rãi nhặt từng viên đá nhỏ ra khỏi lúa mì. Đó là hình ảnh quá quen thuộc trong cuộc sống của cô. Dù làm bất cứ công việc gì, Sakina vẫn phải chăm sóc con trai bên cạnh. Không có ai thường xuyên thay cô trông trẻ. Cũng không có nhiều thời gian để Sakina được nghỉ ngơi. Một lúc sau, cô quay sang nói với nhiếp ảnh gia: "Tôi đang nhặt những viên đá nhỏ trong lúa mì." "Nhiếp ảnh gia, tôi định đi làm. Tôi muốn kiếm một ít tiền." "Tôi cũng biết anh không có tiền để giúp tôi. Tôi đã tìm được việc rồi. Chúng ta đi làm thôi. Tôi sẽ gửi Hakan cho Ali trông giúp." Những lời Sakina nói rất thẳng thắn. Cô hiểu rằng nhiếp ảnh gia đã giúp đỡ mẹ con mình rất nhiều. Nhưng anh cũng không thể mãi có tiền để hỗ trợ cô. Căn nhà mới còn cần biết bao nhiêu chi phí. Vì vậy, cô không thể chỉ ngồi chờ người khác giúp đỡ. Sakina phải tự tìm việc. Phải tự kiếm từng khoản tiền nhỏ để tiếp tục cuộc sống. Nhiếp ảnh gia nghe vậy liền hỏi: "Cô muốn đi đâu?" Sakina trả lời: "Tôi đi làm. Tôi vừa tìm được một công việc. Thu nhập cũng khá tốt." "Nhiếp ảnh gia, anh ăn sáng chưa?" "Bây giờ tôi sẽ đưa Hakan sang nhà Ali." Nhiếp ảnh gia nói rằng anh chưa ăn, nhưng cũng không cảm thấy đói. Dù bản thân đang có rất nhiều chuyện phải lo, cô vẫn luôn để ý đến những người xung quanh. Sau khi thu xếp mọi thứ cần thiết, Sakina chuẩn bị quần áo và đồ dùng của Hakan. Cô bế con trai rời khỏi nhà rồi đi đến nhà Ali. Hakan còn quá nhỏ để theo mẹ đến nơi làm việc. Công việc tại một trang trại bò lại càng không thích hợp cho một đứa trẻ. Vì vậy, Sakina chỉ còn cách nhờ Ali chăm sóc con giúp mình. Một lúc sau, Sakina cũng đến nhà Ali. Vừa bước vào, cô liền trao Hakan cho Ali rồi cẩn thận dặn: "Sáng sớm, tôi đã cho Hakan đi vệ sinh rồi." Chỉ một câu dặn đơn giản, nhưng cho thấy Sakina đã chuẩn bị mọi thứ cho con trước khi rời đi. Sakina không ở lại lâu. Cô nhanh chóng nói lời tạm biệt vì vẫn còn một cuộc hẹn quan trọng. Nếu đến muộn ngay trong ngày đầu làm việc, có thể người chủ sẽ không còn muốn thuê cô nữa. Sau đó, Sakina cùng nhiếp ảnh gia lên đường đến một trang trại nuôi bò. Một lúc sau, Sakina cũng đến nơi. Trước mắt họ là chuồng bò cùng những công việc nặng nhọc đang chờ đợi. Sakina bước đến trước mặt người chủ trang trại, lễ phép chào rồi nói: "Cháu đã gọi điện rồi. Cháu đến làm việc." Người chủ nhìn cô rồi đáp: "Đúng rồi, chào mừng cô. Đi dọn chuồng bò nhé." Sakina không hề do dự. Cô nhanh chóng trả lời: "Vâng, cháu có thể làm gì cũng được. Chú cứ giao việc gì mà chú cần." Với Sakina lúc này, chỉ cần có việc làm và nhận được tiền công chân chính, cô không ngại công việc ấy khó khăn hay bẩn thỉu đến mức nào. Cô không có quyền lựa chọn một công việc nhẹ nhàng. Cũng không thể đòi hỏi một nơi làm việc sạch sẽ, thoải mái. Thứ cô cần lúc này là tiền. Để cô từng bước xây dựng một căn nhà an toàn cho các con. Sau đó, Sakina bước vào chuồng bò. Mùi phân và cỏ khô bao phủ không gian. Dưới nền chuồng là rất nhiều đất bẩn cần được dọn sạch. Sakina cầm dụng cụ lên rồi bắt đầu làm việc.
Người chủ trang trại đứng bên ngoài hướng dẫn. Phải dọn cho thật sạch. Cho bò ăn cỏ đi. Sau khi làm xong, tôi sẽ thanh toán tiền công cho cô. Sakina đáp. Vâng, chú cứ đi đi. Cháu tự làm được mà. Sakina muốn chứng minh rằng mình có thể làm tốt công việc. Rằng dù là phụ nữ, cô vẫn có đủ sức để lao động và kiếm tiền. Người chủ tiếp tục dặn. Một xô phân thế này là đủ rồi. Dọn dẹp lại một chút đi. Phải cho bò uống nước. Sakina nghe kỹ từng lời. Sau đó, cô lần lượt xúc phân, thu dọn nền chuồng, bổ sung cỏ và chuẩn bị nước cho đàn bò. Từng xô chất thải khá nặng. Không khí trong chuồng lại nóng và ngột ngạt. Nhưng Sakina vẫn làm liên tục. Mồ hôi dần xuất hiện trên gương mặt. Quần áo cũng bắt đầu bám bụi và mùi của chuồng trại. Thế nhưng cô không than phiền. Trước đây, Sakina từng đưa Joia và Rachel đi khắp nơi để xin việc làm. Cô đã từng phải làm nhiều công việc vất vả như thế này. Có khi dọn dẹp, có khi lao động ngoài trời, làm bất cứ việc gì mà người khác thuê. Vì vậy, công việc trong chuồng bò hôm nay không còn quá xa lạ với cô. Sakina hiểu rằng nghèo khó không cho phép cô sợ bẩn. Trong lúc làm việc, Sakina quay sang nói với nhiếp ảnh gia. Chủ bò nói không cần gom phân bò, nhưng tôi vẫn phải dọn sạch chuồng bò. Người chủ chỉ yêu cầu cô dọn sơ qua, nhưng Sakina vẫn muốn làm sạch sẽ hơn, bởi cô không muốn nhận tiền khi công việc còn dang dở. Cô biết rằng nếu làm tốt, người chủ có thể gọi cô quay lại vào những lần sau. Với Sakina, đây không chỉ là tiền công của một ngày. Nó có thể trở thành một công việc đều đặn, giúp cô có thêm một nguồn thu nhập trong những ngày khó khăn. Một lúc sau, người chủ trang trại quay trở lại kiểm tra. Ông nhìn vào chuồng bò rồi nói với Sakina. Đừng lười biếng đấy. Không được mang cái xô vào trong nhà. Đến lúc đó chúng tôi sẽ quay lại dọn tiếp. Vợ tôi đang bị bệnh. Khi nào cần, tôi sẽ báo cô đến dọn. Có lẽ trước đây, vợ ông vẫn thường làm những công việc này. Nhưng hiện tại bà không đủ sức khỏe, nên người chủ phải tìm một người khác đến dọn chuồng và chăm sóc đàn bò. Sakina nhẹ nhàng đáp. Vâng, thưa chú. Cô không tranh luận, cũng không cảm thấy tự ái vì những lời nhắc nhở ấy. Sakina chỉ muốn hoàn thành công việc thật tốt, bởi mỗi lần được gọi đến làm là thêm một cơ hội để cô kiếm tiền.
Sau khi kiểm tra mọi thứ, người chủ nói, đưa số tài khoản cho tôi sẽ chuyển tiền công cho cô. Cứ vài ngày, chúng tôi cần cô lại đến dọn một lần. Nghe vậy, Sakina có lẽ cũng cảm thấy nhẹ lòng hơn đôi chút. Điều đó có nghĩa là công việc hôm nay đã được người chủ chấp nhận. Và nếu cô làm tốt, vài ngày sau cô có thể lại được gọi đến. Sakina lễ phép nói, vâng, cháu cảm ơn chú. Có lẽ khoản tiền công nhận được cũng không đủ để giải quyết tất cả những khó khăn của Sakina. Nhưng đối với cô, đây vẫn là một sự khởi đầu. Ít nhất hôm nay Sakina không còn chỉ ngồi trong căn nhà nhỏ, lo lắng vì không có tiền. Cô đã bước ra ngoài, đã tự mình tìm việc, đã dùng đôi tay để đổi lấy một khoản thu nhập chân chính. Có thể số tiền ấy chưa đủ giúp cô giải quyết hết những khó khăn. Nhưng từng khoản tiền nhỏ, nếu được tích góp lại, có thể giúp Sakina tiến thêm một bước. Hôm nay, cô gửi Hakan cho Ali. Bước vào một chuồng bò đầy mùi khó chịu và tự tay dọn dẹp tất cả. Không phải vì Sakina thích công việc ấy, mà vì phía sau cô còn có những đứa trẻ cần được nuôi dưỡng. Phía trước cô còn có một căn nhà đang chờ được xây lên. Và ở giữa tất cả những khó khăn ấy, Sakina hiểu rằng mình không được phép dừng lại. Một người mẹ có thể mệt mỏi, có thể phải làm những công việc mà người khác không muốn làm. Nhưng chỉ cần nghĩ đến các con, cô vẫn có thể cúi xuống, cầm chiếc xô lên và tiếp tục làm việc. Bởi với Sakina, không có đồng tiền chân chính nào là đáng xấu hổ. Chỉ cần số tiền ấy có thể đổi lấy thức ăn cho các con, một viên gạch cho căn nhà mới và một chút hy vọng cho ngày mai, thì mọi vất vả hôm nay đều trở nên xứng đáng. Một lúc sau khi hoàn thành công việc tại trang trại nuôi bò, Sakina cũng quay trở về căn nhà nhỏ của mình. Quần áo cô vẫn còn vương bụi bẩn. Đôi tay đã mỏi sau nhiều giờ dọn dẹp chuồng bò, xúc phân, cho bò ăn. Đó không phải là một công việc nhẹ nhàng, càng không phải công việc mà Sakina mong muốn làm mỗi ngày. Nhưng trong hoàn cảnh hiện tại, chỉ cần có thể kiếm được tiền bằng chính sức lao động của mình, cô không ngại khó khăn hay vất vả. Về đến nhà, Sakina lập tức lấy điện thoại ra kiểm tra, rồi quay sang nói với nhiếp ảnh gia, ông ấy đã chuyển tiền vào tài khoản rồi. Chúng ta đi đón Hakan nhé. Trong giọng Sakina có một chút nhẹ nhõm. Ít nhất, công sức của ngày hôm nay đã được trả lại bằng một khoản tiền chân chính. Số tiền ấy có thể không lớn, nhưng với Sakina, mỗi khoản tiền cô tự mình kiếm được đều rất đáng quý. Nó là kết quả của mồ hôi. Nghe Sakina nói muốn đi đón con, nhiếp ảnh gia liền khuyên, không cần đâu. Cô vừa đi làm về, chắc cũng mệt rồi. Để tôi bảo Ali đưa Hakan đến. Nhiếp ảnh gia hiểu rằng Sakina đã phải làm việc rất vất vả. Nếu lại tiếp tục đi bộ hoặc đi xe đến nhà Ali, có lẽ cô sẽ càng mệt hơn. Sakina nghe vậy cũng không nói thêm. Sau một lúc, cô nói, tôi phải đợi vài ngày mới lấy được bột mì ở địa phương. Hôm trước tôi đã rửa lúa mì rồi đem phơi khô dưới nắng. Ngày hôm sau phải nhặt hết đá nhỏ ra, sau đó mới mang lúa mì đi. Cứ 3 ngày, tôi lại đến nhà ông cụ dọn dẹp chuồng bò một lần. Zoya đã được Karim cho đăng ký học lớp karate. Chỉ trong vài câu nói, Sakina đã nhắc đến rất nhiều việc. Có lẽ khi nghe tin ấy, trong lòng Sakina cũng có nhiều cảm xúc đan xen. Cô vui vì con gái được học thêm một kỹ năng mới. Nhưng đồng thời, điều đó cũng có nghĩa con bé sẽ tiếp tục ở bên Karim trong một thời gian. Nhiếp ảnh gia nghe vậy liền nói, Zoya nên ở cùng Karim. Tốt hơn hết là cô cứ giao con bé cho anh ta. Như vậy cô còn có thời gian để làm những việc khác. Lời khuyên ấy có lẽ xuất phát từ sự thực tế. Sakina có thể hiểu điều nhiếp ảnh gia nói. Nhưng trong lòng cô vẫn không thể hoàn toàn yên tâm. Bởi mối quan hệ giữa cô và Karim từ lâu đã chứa quá nhiều mâu thuẫn. Sau đó, Sakina bắt đầu chuẩn bị bữa trưa. Dù vừa đi làm về, cô vẫn không nghỉ ngơi được bao lâu. Bữa ăn trong nhà chưa có ai chuẩn bị. Hakan cũng sắp được đưa về. Cô cần làm mọi thứ trước khi con trai trở lại. Rồi trong lúc nấu ăn, cô lại nhớ đến số lúa mì đang phơi ngoài sân. Sakina bước ra kiểm tra. Ánh nắng hôm nay vẫn rất gay gắt. Những hạt lúa mì trải trên mặt đất đã khô nhanh hơn cô nghĩ. Sakina cúi xuống, dùng tay đảo nhẹ từng phần. Cô tiếp tục lọc bỏ những hạt không sử dụng được. Và cả những viên đá nhỏ vẫn còn lẫn trong đó. Công việc này cần rất nhiều sự kiên nhẫn. Vì vậy, Sakina phải nhìn thật kỹ. Một lúc sau,
Bên ngoài căn nhà vang lên tiếng người. Ali đã đưa Hakan trở về. Đi cùng anh còn có bà Hilda và Parisa. Khi mọi người vừa bước vào sân, không khí trong căn nhà lập tức trở nên đông đúc hơn. Ali bế Hakan đến gần Sakina rồi nói, bé Hakan vẫn thích ở bên cô hơn. Zoya đâu rồi? Có lẽ trong thời gian ở nhà Ali, Hakan vẫn ngoan. Nhưng khi nhìn thấy mẹ, cậu bé lập tức tỏ ra gần gũi hơn. Điều đó cũng rất tự nhiên. Hakan đã quen với vòng tay Sakina. Sakina nhìn con trai rồi trả lời Ali. Zoya đi rồi. Con bé về với Karim rồi. Nhưng mọi người vừa đến chưa được bao lâu, Parisa đã lên tiếng. Chúng ta đi thôi. Giọng cô có vẻ gấp gáp. Cô dường như không muốn ở lại nhà Sakina quá lâu. Ali nhìn đồng hồ rồi nói. Vẫn còn sớm mà. Còn 1 tiếng nữa. Ngồi lại một lát rồi chúng ta đi. Nhưng Parisa vẫn không đồng ý. Chúng ta đang vội. Chúng ta phải đi rồi. Không khí trong sân bắt đầu thay đổi. Ali cố giải thích. Nhìn đồng hồ đi. Vẫn còn sớm mà. Chúng ta còn phải ngồi ở văn phòng 1 tiếng. Ít nhất hãy ngồi đây nửa tiếng. Sau đó chúng ta đi vẫn không trễ lịch hẹn đâu. Giá như Zoya vẫn còn ở đây. Ali muốn ngồi lại thêm một lúc. Nhưng Parisa lại liên tục thúc giục. Nhanh lên, muộn rồi, chúng ta đi thôi. Ali nói, chờ một chút. Để tôi uống một ngụm nước rồi chúng ta đi. Cô vội quá đấy. Nhưng Parisa lúc này dường như đã không còn đủ kiên nhẫn. Cô bước đến, kéo mạnh Ali ra khỏi căn nhà. Hành động ấy khiến chiếc áo của Ali muốn bị giằng rách. Ali lập tức quay lại nói, cô làm rách áo tôi rồi. Đừng làm như vậy nữa. Cô còn phải ngồi chờ ở văn phòng nữa mà. Parisa đáp, không, đi thôi. Anh chỉ đang muốn níu kéo để ở lại đây thôi. Câu nói ấy khiến mọi chuyện trở nên rõ ràng hơn. Có lẽ Parisa không chỉ lo lắng chuyện trễ giờ. Cô cảm thấy Ali đang cố tìm lý do để trì hoãn việc rời đi. Có thể đó là sự ghen tuông. Cũng có thể là cảm giác bất an khi phải đứng trong căn nhà của người phụ nữ từng là vợ Ali. Giữa hai người lúc này, không ai thật sự muốn nghe lời giải thích của người còn lại. Sau đó, Ali và Parisa cũng rời khỏi nhà Sakina. Bà Hilda không đi cùng họ. Bà ở lại với Sakina thêm một lúc. Khoảng sân lại dần yên tĩnh. Trong nhà chỉ còn Sakina, bà Hilda và bé Hakan. Sakina tiếp tục chuẩn bị bữa trưa. Cô vừa làm việc, vừa nhìn ra số lúa mì đang được phơi ngoài sân rồi nói. Nắng quá gắt. Lúa mì chẳng mấy chốc đã khô rồi. Thời tiết nóng giúp lúa mì nhanh khô. Nhưng Sakina cũng phải chú ý không để chúng phơi quá lâu. Nếu nắng quá mạnh, hạt lúa mì có thể khô giòn hoặc bị ảnh hưởng chất lượng. Bà Hilda lúc này nhìn Hakan rồi nhẹ nhàng nói. Hakan ngoan lắm. Tôi về đây. Sakina nghe vậy liền giữ bà lại. Ở lại ăn chưa đã. Sakina luôn trân trọng những lúc bà Hilda đến nhà. Trong lòng cô, bà không chỉ là một người quen. Bà giống như một người mẹ thứ hai. Một người từng giúp cô chăm con. Từng ở bên khi cô gặp khó khăn. Và dù cuộc sống của mỗi người giờ đã khác, Sakina vẫn muốn bà ở lại dùng một bữa cơm. Nhưng bà Hilda lắc đầu. Tôi đã ăn trưa rồi. Tôi về đây. Ở nhà còn nhiều việc phải làm lắm. Sakina, chúc bình an nhé. Nhớ trông chừng Hakan. Bà Hilda vẫn luôn như vậy. Dù vừa rời khỏi nhà Ali một lúc, trong lòng bà đã nhớ đến những công việc còn dang dở. Khu vườn cần được tưới. Nhà cửa cần được dọn. Sau khi bà Hilda rời khỏi căn nhà, Sakina quay sang nhiếp ảnh gia rồi nói. Vì thời tiết quá nóng, tôi không thể đưa Hakan đến Karbala. Trước khi đi Karbala, tôi sẽ gửi Hakan cho Ali. Ali cũng không muốn Hakan ở trong cái nóng khắc nghiệt như thế này. Sakina đã nghĩ đến chuyến hành hương Karbala từ trước. Đó có lẽ là một hành trình có ý nghĩa đặc biệt đối với cô. Nhưng Karbala không phải một nơi ở gần. Chuyến đi sẽ kéo dài. Quãng đường xa. Thời tiết lại rất nóng. Trong khi Hakan còn quá nhỏ. Cậu bé chưa thể chịu đựng những chuyến đi dài như người lớn. Giữa đám đông hành hương, dưới ánh nắng khắc nghiệt và những giờ di chuyển liên tục, chỉ cần một chút bất cẩn cũng có thể ảnh hưởng đến sức khỏe của Hakan. Có lẽ suy nghĩ của Ali là đúng. Dù Ali rất yêu con và luôn muốn Hakan được gần mẹ,
anh vẫn không đồng ý để đứa trẻ phải chịu đựng một chuyến đi quá vất vả. Ali hiểu con trai mình còn quá nhỏ. Hiểu cái nóng trên đường đến Karbala có thể khiến Hakan kiệt sức. Vì vậy, nếu Sakina thật sự lên đường, có lẽ cô sẽ phải gửi Hakan lại cho Ali chăm sóc. Đó chắc chắn không phải là quyết định dễ dàng. Sakina luôn muốn con trai ở bên mình. Mỗi ngày, cô đã quen bế Hakan trong tay. Nhưng đôi khi, tình yêu của một người mẹ không chỉ là đưa con theo bên cạnh, mà còn là biết khi nào phải để con ở lại một nơi an toàn hơn. Nếu đi một mình, Sakina có thể chịu mệt mỏi trên quãng đường dài. Nhưng cô không muốn Hakan phải chịu những điều ấy. Vì vậy, rất có thể chuyến hành hương đến Karbala sắp tới sẽ chỉ có một mình Sakina lên đường. Cô sẽ để Hakan ở lại với Ali, nơi có bà Hilda chăm sóc. Có người cha luôn quan tâm đến cậu bé. Và có một mái nhà giúp con tránh khỏi cái nóng khắc nghiệt ngoài kia. Hôm nay, Sakina đã hoàn thành một ngày làm việc vất vả. Cô nhận được khoản tiền công đầu tiên. Cuộc sống của Sakina cứ nối tiếp bằng những lựa chọn như thế. Không có lựa chọn nào hoàn toàn dễ dàng. Và cũng không có quyết định nào khiến trái tim người mẹ ấy được nhẹ nhõm hoàn toàn. Nhưng cuối cùng, Sakina vẫn luôn lựa chọn điều mà cô tin là tốt nhất cho các con. Dù lựa chọn ấy khiến cô phải nhớ con, phải đi một mình, hay phải chấp nhận rằng có những lúc vòng tay của mẹ không phải là nơi an toàn nhất cho đứa trẻ trong một hành trình quá khắc nghiệt. Có lẽ Sakina sẽ đến Karbala một mình. Nhưng trong từng bước chân của cô, Hakan, Zoya, Rachel và Asam vẫn sẽ luôn hiện diện. Bởi dù ở đâu, dù đang làm công việc gì hay phải đi xa đến thế nào, trái tim Sakina vẫn chưa bao giờ rời khỏi các con.